Cái bánh thì mềm xốp, ăn có phô mai ở bên trong á, nó rất là béo, ngon thiệt ngon luôn á. Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ công thức bánh bông lan phô mai Đài Loan. Bánh này thì nó rất là mềm mịn luôn. Có một lớp phô mai ở bên trong rất là ngon luôn á. Công thức này cũng dễ làm lắm. Cô bác, anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Dòng bánh bông lan này thì mình sẽ làm bằng bột dầu. Trước tiên thì mình sẽ đun nóng 40ml dầu ăn. Mình đun cho cái dầu này vừa nóng lên thôi. Mình nhắc cái nồi dầu xuống, dầu nó còn đang ấm ấm gì thì mình sẽ cho 80g bột mì số 8 vô. Rồi trộn cho cái bột này nó tan ra. Tiếp theo thì mình sẽ cho 60ml sữa tươi không đường vô. Mình làm bằng cái nồi thủy tinh đó, cho nên cái nồi nó còn hơi nóng. Và mình trộn sữa với dầu cho nó tan đều ra. Mình cho một tí xíu vani vô trong bánh để cho cái bánh của mình nó thơm. Mình đã tách riêng 4 cái trứng gà. Bây giờ thì mình sẽ cho 4 cái lòng đỏ vô trong bột. Mình cho vô từ cái lòng đỏ gì nè, rồi mình khuấy cho nó đều ra. Cái bánh này á, mình làm bằng bột dầu á, cái bánh nó mềm mịn ngon lắm. Trộn cho nó đều lại hết rồi thì mình sẽ để qua một bên. Cái bột của mình nó hơi đặc một tí xíu gì. Giờ thì mình sẽ đánh bông 4 cái lòng trắng trứng cùng với một muỗng nước cốt chanh và 80g đường. Đường này thì mình sẽ chia ra làm 3 lần để mình cho vào trong lòng trắng trứng để mình đánh nha. Mình thấy bọt trứng nó lên bọt lớn thì mình sẽ cho lượng đường thứ nhất vô. Mình thấy bọt trứng nó nhỏ lại thì mình sẽ cho lượng đường thứ hai vô. Mình thấy trứng mịn lại rồi thì mình sẽ cho hết lượng đường còn lại vô. Cô bác anh chị đánh trứng khi nào mình dở que đánh trứng lên nó có cái chớp câu mềm gì là được nha. Giờ mình sẽ lấy 1/3 cái lòng trắng trứng này qua bên cái thau lòng đỏ. Để mình trộn cho cái lòng đỏ này nó mềm ra. Phần bột lòng đỏ này thì nó hơi đặc á, cho nên nó là mình sẽ lấy cái lòng trắng này mình trộn cho nó mềm ra tí xíu. Mình trộn cho nó mềm ra rồi thì mình sẽ đổ ngược lại bên cái thau lòng trắng. Mình dùng cái phới lòng nè mình trộn trước. Cô bác anh chị trộn cho từ dưới lên vậy nè. Mình trộn cho nó nhẹ nhẹ. Giờ thì mình sẽ lấy cái muỗng dẹp nè, mình vét cái bột lại. Mình vét từ ở bên dưới lên. Vét cho sát ở dưới đáy tô á, tại vì cái phần lòng trắng nó còn nằm ở dưới đáy tô á. Cho nên nó là mình phải trộn sát ở bên dưới vậy nè, mình trộn lên. Mình trộn đều lại rồi thì mình sẽ cho vào trong khuôn để nướng luôn. Hôm nay thì mình dùng cái khuôn này. Khuôn chiều dài 15, chiều ngang là 5, chiều lên cũng 5 luôn. Mình cho bột vô trong cái khuôn này là khoảng phân nửa khuôn thôi. Ở đây mình có 4 miếng phô mai này để ăn bánh mì á. Mình sẽ lấy 4 miếng, mỗi một khuôn là mình để 2 miếng. Phô mai này là phô mai ăn bánh mì nè.
mình cho lên trên mặt bánh. Mình sẽ cho thêm một lớp bột lên. Mình cho bột vô trong khuôn rồi thì mình sẽ dùng chiếc đũa mình dàn cho cái bột này nó đều ra. Bánh này thì mình sẽ nướng cách thủy nha. Mình cho cái khuôn bánh lên trên cái dĩ nướng vậy. Ở đây mình chuẩn bị một ấm nước sôi. Mình cho nước thiệt là sôi vào trong cái khuôn này nha. Mình cho lên khoảng 1 phân á. Nước cho vào trong cái khuôn này thì cô bác anh chị cho nước thiệt là sôi á, mình cho vô trong cái khuôn. Nếu như cái nước nguội thì cái bánh của mình nó dễ bị chai á. Bây giờ thì mình sẽ cho vào trong lò nướng luôn. Lò nướng thì mình đã làm nóng trước 15 phút. Lò nhà mình có 3 ngăn, mình nướng ở ngăn thứ 3, tức là ngăn dưới của lò. Mình nướng ở nhiệt độ là 145 độ C. Mở 2 lửa, tức là 2 thanh nhiệt, lửa trên và lửa dưới. Thời gian mình nướng là 45 phút, không cần mở quạt. Cô bác canh nhiệt độ nóng của lò nhà mình nha. Mỗi một cái lò nướng thì nhiệt độ nóng nó khác nhau á. Dạ bánh mình đã nướng xong rồi. Mình sẽ hé cửa lò ra, mình để cái bánh ở trong lò thêm 2 phút nữa thì mình nó lấy ra nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ lấy bánh ra. Mình sẽ lấy cái bánh ra khỏi khuôn luôn. Mình lấy cái dao mình gọt 2 cái đầu bánh này. 2 cái đầu bánh mình không có lót với nến á. Mình để cho nó nguội tí xíu rồi mình cắt ra cho cô bác anh chị xem nha. Wow. Cái bánh của mình nó núng na núng nín rồi nè. Đó. Nó rất là mềm luôn á. Bây giờ thì mình sẽ cắt cái bánh này ra cho cô bác anh chị xem nha. Mình để cái bánh nãy giờ mà nó không bị lõm mặt xuống nè. Nhìn rất là đẹp luôn. Mình cắt chiều dài gì rồi mình cắt ngang lại cũng được, hoặc là mình cắt từ miếng gì. Mình cắt thử coi cái phô mai của mình nó ngay chính giữa không nha. Nó mềm quá chừng luôn cái bánh. Mình cắt cái gì á hả, mình sợ nó bị bể luôn á. Có cái lớp phô mai chính giữa nè. Nhìn ngon quá chừng. Cái bánh nó cực kỳ xốp luôn. Đúng ra đúng nín luôn á. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.